Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình lại có một cái máy cắt. Mình nghĩ là nó hỏng bi các bạn. Này mời các bạn đến cùng mình để khám phá cái máy cắt này để xem bi biết nó nằm ở đâu, tháo như thế nào nhá. Đây các bạn. Nó rời. Đấy, nhìn là bi cho là khi bây giờ chạy nó vẫn chạy nhưng mà nắc ghê lắm. Rồi, nắc ghê. Bây giờ mình sẽ cùng các bạn để tháo nó ra xem nó trong nó thế nào. Ồ, cái này giờ nó rơi cái này, rơi cái bi này đấy, giờ cái này, giờ tháo cái vam ở cái khóa này. Cái này nó có rơi này, thử cắm cái xem nào. Này tít đây. Cái này không sao. Giờ mình sẽ tháo cái này. Con kìm này mở ngược khó. Hơi khó. Bóp cái mở con này thế thì tìm cái khác xem. Đấy, kìm bóp cái này há ra, đằng này bóp nó lại, con này đúng là banh, con này kìm banh khó nào. Được mất. Hay là dơ bạc này. Bi dơ bi bạc nó dơ, bạc cũng dơ. Dơ nhiều đấy, cái này dơ nhiều đấy.
thay bi, thống nhất là thay bi. Các bạn thấy kín không? Độ kín khít rất cao ấy. Có mỗi cái mặt này úp vào cái mặt này, không có răng mà mỡ không ra được, dầu không ra được, chứng tỏ độ kín khít rất cao. Gì nữa không nhỉ? Chắc hết rồi chứ. Còn cái gì nữa không? Hay còn cái vam nữa ở trong? Còn cái cá. Cái gì đây? Lau sạch cái này, xem trong còn cái gì đóng không ra. Còn cá nữa ở trong này các bạn này. Đây, thảo nào nó không ra. Đó, nhìn thấy chưa? Con này bóp ra đấy. Bây giờ mẹ con này có tác dụng này, bóp vào này. Đây, các bạn nhìn cá này. Đây. Đấy, yeah. Chứng tỏ đấy mình cứ đóng nhưng mà không được là đúng rồi. Ôi trời. Đúng là hãm. Xem bi bao nhiêu để mua vòng bi để thay. Bi này to phết đây. Chắc 6203. Chưa ấy đâu nhưng mà cỡ bi này tầm đấy rồi. Sáu hai không một. Sáu hai không một các bạn đây. Chữ đây. Đó. 6201. Và mình sẽ lấy vòng bi khác để thay. Đây các bạn, mình đã mua vòng bi để thay. Cái này cái cá này. Cá của cái cá của anh Hải quên.
ỉn do luôn. Chành cá này. Ôi giời, đúng là trượt cái cá này, hơi dơ, cá hơi dơ. Cá dơ, dơ cá. Đây nó dơ đâu, nó ăn nó nhây vào cái này, mòn này, mòn cá này. Thành cái rãnh này. Lần sau thay cả cá. Rồi tiếp đi. Cái này vào đây. Hãm. Đây các bạn. Đây. Đánh ra. Cái này bóp vào, quên. Bóp vào. Đấy. Rồi. Đấy, đến cái này. Cái hơi khó. Tôi biết là có 5 châm. Châm nó này hút lên mất. Tiếp tục
đến cái áo này. Áo này họ bóp ra đây. Thế nhỉ? Rồi. Đấy, ngon ngay. Tí mỡ à? Vỡ chịu nhiệt rồi các bạn. Các bạn thấy clip của mình có ích thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Thì bình luận góp ý kiến để phát triển. Chặt không là bị mỡ nó ra, rồi. Okay. Thử luôn các bạn thấy sản phẩm. Giờ nữa không? Đấy, hết giờ các bạn. Xin chào các bạn nhé. Các bạn hãy đăng ký để nhận các cái clip tiếp theo nhé. Xin cuộc sống đồng quê chào tất cả các bạn.